Mùa nước nổi về, những cánh đồng mênh mông chìm trong biển nước, kênh rạch như giãn ra. Cuộc sống con người cũng bắt đầu xoay chuyển theo nhịp thở của dòng sông. Tôi, một lão công nhân về hưu, đang ngồi ngáp ngắn ngáp dài bên ly cà phê đắng nghét như chén thuốc bắc, bỗng đưa mắt nhìn cây đàn đã bầu bạn suốt 30 năm. Tiếng gọi từ tháp 10 mùa nước nổi vọng về, dào dạt và da diết. Nhớ quá, cái nỗi nhớ nó lạ lùng, cứ như con nít thèm cà rem vậy. Thế là tôi xách xe lên đường. Thực ra cũng chẳng phải tự dưng mà đi. Thằng cháu làm ở ủy ban xã gọi điện hú một tiếng: "Cậu ơi, về quê đi, nước lên đẹp lắm. Về đờn vài bài, nhâm nhi vài ly ôn lại chuyện cũ cậu ơi." Tôi ngay. Chơi thì chơi, ba mẹ anh em mình ở đó chứ đâu. Vậy là đi. Vẫn là con đường về quê quen thuộc, nhưng lần này khác hơn một chút. Cây đàn được buộc kỹ sau yên xe, và trái tim già nua này dường như cũng đang rạo rực những khát khao tuổi trẻ. Miền Tây mùa nước nổi có một vẻ đẹp không nơi nào trộn lẫn được. Hai bên đường, ruộng đồng xanh ngắt, nay lọt thỏm giữa dòng nước bạc. Mấy chú trâu đứng ngơ ngác giữa đồng, chắc đang khổ sở tìm chỗ nằm nhai cỏ. Đám trẻ con thì khoái chí lội nước bắt cá, tiếng cười vang động cả một góc trời. Gió thổi lồng lộng mang theo cái mùi đặc trưng của miền sông nước, mùi rơm ướt, mùi bùn nâu, mùi tôm cá tươi rói, mùi của sự sống đang hồi sinh. Tôi tấp xe vào một quán cóc ven đường, nhâm nhi ly cà phê 5.000 và nghe cô chú quán kể chuyện. Nước năm nay về sớm lắm anh ơi. Cô cười rạng rỡ. Nhưng dân mình mừng. Nước lên là có tôm cá, cây cối được tắm táp, đất đai lại đẫm phù sa. Tôi gật đầu tòng đắc, giờ dịch lôi tấm bản đồ giấy cũ kỹ ra xem cho ra dáng nghệ sĩ sĩ phú. Chứ thật ra con đường này tôi đi mò cả lốp xe rồi. Đường còn dài, nhưng tôi không vội. Chuyến này đi là để cảm nhận, chứ đâu phải để đua. Băng qua những cây cầu bê tông vắt dẻo, tôi bắt gặp những chiếc xuồng nhỏ chở đầy rau củ lững lờ trôi. Một bà cụ đội nón lá vẫy tay chào dù chẳng hề quen biết. Đó chính là miền Tây, nơi mà ai cũng có thể trở thành bà con thân thuộc. Thử thách bất ngờ xuất hiện khi một đoạn đường ngập sâu đến nửa bánh xe. Tôi gồng tay lái, giữ thăng bằng cho chiếc Harley nặng nề lướt đi trong nước. Khi thấy cây đàn sau lưng vẫn khô ráo, tôi mới dám thở phào nhẹ nhõm. Vượt qua rồi. Hoàng hôn buông xuống trên con đường đất gian kênh. Bầu trời như một bảng pha màu rực rỡ, với sắc cam, đỏ, tím soi bóng xuống mặt nước như một tấm gương khổng lồ. Tôi tắt máy xe, đứng lặng yên mà ngắm. Đẹp đến mức tôi thấy chẳng có bài hát nào đủ sức diễn tả trọn vẹn cái khoảnh khắc ấy. Đêm đầu tiên ở tháp 10, tôi nằm trên chiếc giường gỗ trong nhà nghỉ nhỏ. Tiếng quạt trần quay đều đều, hòa cùng tiếng nước chảy rì rào ngoài kia. Tôi tự hỏi, mình sẽ mang được gì đến cho nơi này, hay chính mảnh đất này sẽ chữa lành điều gì đó trong tôi? Sáng hôm sau, thay vì tập tành máy móc, thằng cháu dắt tôi đi xuồng ra chợ nổi tháp 10. Hàng chục chiếc xuồng chở mít, dừa, bắp cải, cá tươi đang xen vào nhau. Tiếng rao hàng, tiếng mặc cả, tiếng cười đùa rộn rã. Người ta không chỉ trao đổi hàng hóa, mà còn trao nhau cả những câu chuyện đời thường. Một bà bán trái cây thấy tôi thì reo lên: "Mày về thăm cô Chính hả Thanh? Nhìn quen quá mà." Rồi chúng tôi đi bắt cá. Tưởng là nghề của chàng, ai về làm dân thành phố lâu ngày nên tay chân tôi cứ lụp chụp, làm cả bọn cười rần rần. Họ cười không phải để giễu cợt, mà là cái cười sảng khoái của tình thân. Họ kiên trì chỉ tôi cách tung chài cho đúng. Đến lần thứ 3, chiếc chài đung ra tròn lẳng, kéo lên được 3 con cá lóc bự chảng. Tiếng reo hò vang dậy, tôi thấy mình như trẻ lại, trở về những ngày xưa thân ái. Chiều đó,
cả hội cùng đi dỡ chà, dọn lục bình trên kênh. Công việc nặng nhọc khiến lưng tôi mỏi nhừ, đôi tay bắt đầu chai sạn. Nhưng khi làm cùng 20 con người khác, vừa làm vừa hò dắt, bao nhiêu mệt mỏi đều tan biến hết. Khi nắng tắt, chúng tôi ngồi bệt trên bờ kênh, nướng cá lóc, khui vài lon bia. Tôi lấy đàn ra gảy dài hợp âm. Một cụ già ngồi cạnh khều vai. Quất bài đi mày! Thế là tôi hát, không loa đài, không micro, chỉ có tiếng đàn hòa cùng giọng hát có phần dịch đực của mình. Vậy mà ai nấy đều im lặng, ánh mắt họ nhìn xa xăm, có người rưng rưng nước mắt. Lúc đó tôi mới hiểu, âm nhạc đâu phải để trình diễn, âm nhạc là để người ta tìm về nỗi nhớ. Buổi tập với ban nhạc địa phương ban đầu không hề suôn sẻ. Họ chơi đàn tranh, đàn bầu theo phong cách dân gian thuần túy, còn tôi lại quen kiểu guitar hiện đại. Khi hòa chung bài Quê em mùa nước nổi, mỗi thứ cứ trệt nhịp. Tôi chơi quá nhanh, họ lại quá chậm. Chúng tôi nhìn nhau lúng túng. Thằng cháu trấn an. Cậu cứ chơi đại đi, cây nhà lá vườn mà. Cứ coi như đang đờn hát đám giỗ hay say xỉn nghêu ngao ngoài ruộng như mỗi khi là được. Nó còn nói nhỏ vào tai. Nghe có nghệ sĩ thành phố về là dân mình khoái lắm rồi. Đêm đó tôi trằn trọc. Tôi nhận ra mình đã sai khi cố mang cái tôi âm nhạc cá nhân vào đây. Tôi phải để hơi thở của mảnh đất này thấm vào tiếng đàn của mình. Sáng hôm sau, tôi đến sớm, chỉ ngồi im lắng nghe tiếng đàn tranh, đàn bầu của các anh chị. Tôi không chạm vào guitar mà để những âm thanh ấy chảy vào tâm hồn. Và khi bắt đầu, tôi chơi chậm lại, để guitar không còn dõng dắt mà trở thành một sợi dây gắn kết. Kỳ diệu thay, cơn mọi thứ lũ khớp đến lạ kỳ. cuốn đi rồi, Cô ca sĩ miệt đau dườn cười, đớn này sao vậy anh mới đã ơi. chứ. Đêm diễn chính thức. Sân khấu dựng bên bờ kênh đơn sơ bằng gỗ thô nhưng chứa đầy tâm huyết. Bà con khắp xã kéo đến, người mang chiếu, người mang ghế nhựa, người chèo xuồng sang. Hơn 200 con người đang đợi. Họ không đến để xem một buổi trình diễn chuyên nghiệp. Họ đến để nghe câu chuyện của chính quê hương mình. Dưới ánh đèn sân khấu, tôi run run cầm micro. Tối nay, tôi không phải nghệ sĩ. Tôi là một người con đang học cách yêu lại quê hương qua từng lời ca. Tiếng guitar vang lên, đàn tranh, đàn bầu hòa quyện. Tôi hát bằng tất cả sự chân thành. Nhìn xuống hàng ghế đầu, một cụ già đang nhắm mắt, mấp máy hát theo. Đến bài chủ đề Quê em mùa nước nổi, hình ảnh những ngày qua chợt ùa về. Những nụ cười của đám trẻ, bàn tay nồng hậu của bà bán trái cây. Giọng tôi nghẹn lại, nước mắt rơi lúc nào không hay. Khán giả cũng khóc. Chúng tôi kết nối với nhau không phải bằng kỹ thuật mà bằng trái tim. Khoảng lặng sau bài hát dở hòa bằng những tràng pháo tay giòn giã. Không khí trở nên náo nhiệt khi đám trẻ con nhảy nhót theo những bản nhạc vui tươi. Đó là một đêm nhạc đầy tâm hồn. Xuống sân khấu, một bà cụ nắm chặt tay tôi, vừa khóc vừa mắng yêu. Mày hát dở quá, làm tao khóc quá trời. Lời khen của người dân quê thiệt là xịt keo, nhưng sao mà thương đến thế. Hôm sau, tôi có một buổi biểu diễn đặc biệt khác. Buổi diễn dành cho những cụ già không thể đi xa. Không đèn màu, không ban nhạc, chỉ có tôi, chiếc ghế gỗ và 40 khán giả trong hội trường nhỏ. Tôi hát lại những bài hát cũ, kể về hành trình tìm lại bản thân ở Tháp 10. Đám con nít thấy tôi vừa hát vừa méo, liền nghêu ngao bài đồng dao chế giễu, vừa khóc vừa cười ăn mùi, khiến buổi đơn ca thành buổi tập thể ca vui nhộn vô cùng. Đỉnh cao của chuyến đi là đêm diễn trên sân khấu nổi. Những chiếc xuồng được buộc chặt vào nhau giữa dòng nước. Ánh đèn lồng lung linh từ các ngã kênh đổ về. Tôi ngồi giữa cánh đồng mùa nước nổi, giọng hát vang vọng giữa không gian tĩnh lặng, chỉ có tiếng nước vỗ mạn thuyền. Người dân bắt đầu thả hoa đăng, ánh sáng trôi bềnh bồng như dải ngân hà. Tôi hát mà nước mắt cứ chảy vì cảnh tượng quá đổi thiêng liêng.
Đây mới chính là điều tôi tìm kiếm. Âm nhạc giữa đời sống, giữa thiên nhiên và con người. Ngày ra về, tôi buộc cây đàn lên xe. Thằng cháu, ban nhạc và bà con ra tiễn. Chẳng có lời từ biệt hoa mỹ, chỉ có những cái ôm chặt và túi bánh tét bà cụ gửi cho ăn dọc đường. Tôi quay lại vỗ tay chào thấp. Bình minh rực rỡ trên cánh đồng lúa xanh. Tôi nhận ra mình không mang âm nhạc đến đây, mà chính bà cô đã mang âm nhạc của cụ. Tôi đang chắc chắn sau. Trái tim tôi giờ đây nặng trĩu những kỷ niệm, nhưng tâm hồn lại nhẹ tênh, ngập tràn tình yêu dành cho Đồng Tháp. Hành trình này khép lại, nhưng câu chuyện về tình người và âm nhạc sẽ còn sống mãi trong tôi. Bình Thành giờ đây ôi sao xa lạ quá, cô hàng xóm nghèo không đứng đợi dưới mưa. Con nước tràn về đồng vui như chảy hồi, nay chỉ còn phố che mất vầng trăng. Ông tìm ai dòng miền nào xa lắc. Bình Thành ơi